Hay, chào cả nhà đã trở lại với Vlog 8 Kinh doanh sau hơn 2 tuần vắng bóng. Và mình là Kha. Hôm nay thì mình cũng đã có áo mới rồi đây các bạn. Và mình cũng thông báo với các bạn là cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã ủng hộ kênh Vlog 8 Kinh doanh. Và video này cũng đã là video thứ 30 của kênh rồi. Và mình hy vọng thì trong cái số rất là đặc biệt như thế này thì mình sẽ cung cấp được một cái thông tin rất là hữu ích cho các bạn. Và vấn đề mà mình muốn nói và muốn cùng với các bạn thảo luận trong ngày hôm nay đó chính là việc Việt Nam, đất nước của chúng ta sẽ trở thành một trong những con rồng sắp tới của châu Á. Và bạn có tin hay không? Thì nếu các bạn không tin thì hãy cùng nhau xem cái video này với mình. Trong cái khoảng thời gian vừa rồi thì mình cũng đã dành rất là nhiều thời gian để chuẩn bị cũng như là thu thập những cái thông tin, những cái số liệu để có thể đi đến được một cái kết luận này. Đương nhiên là cái thông tin này nó cũng không phải là chủ quan về phía mình, mà nó sẽ là khách quan và dựa vào 3 đất nước anh em đã từng đi trước ở châu Á. Đó chính là Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc. Và bây giờ trong video ngày hôm nay với cái tiêu đề là lịch sử sẽ lặp lại, thì mình sẽ muốn mượn hình ảnh của 3 quốc gia đó để có thể nói về cái sự phát triển cũng như là tương lai của Việt Nam. Và chắc chắn thì sẽ có một vài bạn thắc mắc là tại sao mình lại chọn 3 quốc gia này, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc để có thể nói về Việt Nam. Thật sự khi mà nhắc đến châu Á và sự phát triển của châu Á thì chúng ta không thể nào không nhắc đến Nhật Bản hay là Hàn Quốc, và gần đây nhất đó chính là Trung Quốc. 3 quốc gia này là 3 đại diện rất là tiêu biểu cho sự phát triển của châu lục của chúng ta. Và đặc biệt thì các bạn sẽ để ý là 3 quốc gia này cũng đều có được những cái cú nhảy vượt bậc, đi từ một đất nước là đang phát triển chuyển thành một đất nước phát triển và với cái tốc độ rất là khủng khiếp. Và một điều đặc biệt mà các bạn cần phải lưu ý trong cái chủ đề ngày hôm nay đó chính là cái dòng chảy. Bởi vì các bạn sẽ để ý là mình cũng cố tình đặt cái tiêu đề là lịch sử sẽ lặp lại. Bởi vì sao? Bởi vì lịch sử tại Nhật Bản đã lặp lại tại Hàn Quốc. Tương tự, lịch sử phát triển của Hàn Quốc cũng đã lặp lại trên Trung Quốc. Các bạn sẽ để ý là nó như một cái dòng chảy vậy đó. Tức là nó sẽ chuyển từ Nhật Bản sang Hàn Quốc và cuối cùng là sang Trung Quốc. Quốc gia tiếp theo sẽ là quốc gia nào? Thì mình dự đoán là Việt Nam. Ngay cả cái giai đoạn phát triển cũng vậy, các bạn cũng sẽ thấy được cái sự chuyển tiếp từ quốc gia này đến quốc gia khác. Đó chính là Nhật Bản trong cái giai đoạn là 1980 đến năm 1989 và Hàn Quốc tiếp theo đó là năm 1990 đến 1998. Và tương tự với Trung Quốc là từ năm 2000 đến năm 2008. Thì các bạn sẽ để ý là từ cái giai đoạn bắt đầu phát triển của 3 quốc gia trên đến khi nó rơi vào khủng hoảng hoặc là có dấu hiệu suy thoái hoặc là phát triển chậm lại, 3 cái giai đoạn đó đi liên tiếp với nhau là một cái bằng chứng rất là mạnh mẽ về cái việc là cái dòng chảy phát triển nó chảy từ đất nước này sang đất nước kia. Để cho dễ hiểu thì mình sẽ nói về cái quy trình phát triển của một quốc gia cho các bạn thấy. Thì thường thì một quốc gia đang phát triển mà chuyển sang hình phát triển và có được những cái cú nhảy vượt bậc á, là nó thường sẽ bắt đầu với cái dân số. Thì đương nhiên rồi, bởi vì con người lúc nào cũng là cái lực lượng chính của sự phát triển của bất kỳ quốc gia nào. Đối với những quốc gia có dân số trẻ, lực lượng lao động dồi dào, thì khi cái lực lượng lao động này trở thành một cái lực lượng mà lao động có tri thức, có kiến thức, có kỹ năng, có kinh nghiệm, thì chúng ta có thể coi đó là cái sự mở đầu của sự phát triển. Thứ nhất, khi mà nguồn lao động có chất lượng cao và lại dồi dào thì nó cũng rất là rẻ, bởi vì quốc gia đó là quốc gia đang phát triển mà, thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái công ty nước ngoài, những cái nhà đầu tư đến để có thể sử dụng cái nguồn lao động tại đây với chi phí rất là rẻ. Như vậy thì dân số đông cũng tạo ra một cái thị trường tiêu thụ rất là hấp dẫn đối với những nhà đầu tư nước ngoài, những công ty đa quốc gia. Sự bùng nổ dân số cũng như là sự gia tăng về nguồn lao động vừa trẻ vừa có chất lượng đã dẫn đến cái sự gia tăng của một cái chỉ số tiếp theo mà chúng ta cần lưu ý, đó chính là chỉ số FDI. Thì FDI, chỉ số đầu tư trực tiếp từ nước ngoài, tăng là do những cái nhà đầu tư nước ngoài họ nhìn thấy được cái tiềm năng phát triển của quốc gia đó, cũng như là họ muốn tận dụng được cái lực lượng lao động dồi dào tại quốc gia. Và có rất là nhiều nhà đầu tư từ những quốc gia khác nhau đã đầu tư vào Nhật Bản cũng như là Hàn Quốc và Trung Quốc và tạo tiền đề cho cái sự phát triển tiếp theo. Thì khi càng ngày càng có nhiều cái dòng tiền đổ vào cho các doanh nghiệp trong nước cũng như là tạo cái sự phát triển cho đất nước đó, thì cái giá trị của những cái doanh nghiệp nó sẽ tăng. Và tiếp theo, để nhìn vào được cái sự phát triển của doanh nghiệp thì chúng ta sẽ nhìn vào cái chỉ số chứng khoán. Và sự gia tăng giá trị của cổ phiếu đồng nghĩa với việc là những nhà đầu tư đã bắt đầu có được cái lợi nhuận. Thì khi mà những nhà đầu tư có rất là nhiều lợi nhuận rồi thì tiền của họ sẽ đổ xô vào đầu tư, tái đầu tư trở lại vào chứng khoán hoặc là đầu tư vào một cái hình thức khác, đó chính là bất động sản. Kéo theo đó thì giá trị của những cái bất động sản cũng tăng, dân số tăng, FDI tăng và đi cùng với đó là chứng khoán.
bất động sản tăng. Và mình sẽ cho các bạn xem một số cái sơ đồ về sự gia tăng của cổ phiếu cũng như là bất động sản ở các quốc gia Nhật Bản và Hàn Quốc, Trung Quốc trong những cái giai đoạn phát triển. Và việc thu hút FDI cũng như là sự gia tăng về chứng khoán và giá trị bất động sản đồng nghĩa với việc là quốc gia này đã trở nên thu hút hơn, hấp dẫn hơn trong mắt của những cái quốc gia khác trên thế giới. Đó là thời điểm mà các bạn sẽ thấy được sự xuất hiện của một sự kiện thể thao rất là nổi bật. Đó chính là Olympic. Là Olympic lần đầu tiên tổ chức vào Nhật Bản vào năm 1964. Và Nhật Bản là nước đầu tiên, và tiếp theo là đến Hàn Quốc được tổ chức vào năm 1988. Và cái sự kiện Olympic tại Bắc Kinh vào năm 2008 được đánh giá là một trong những sự kiện Olympic có cái đoạn mở màn hấp dẫn nhất và hoành tráng nhất. Nó cũng theo cái dòng chảy theo thứ tự là từ Nhật Bản, rồi Hàn Quốc, rồi đến Trung Quốc. Tiếp theo sau đó là sự xuất hiện của những cái công ty lớn và có được cái sự ảnh hưởng. Ví dụ như là những công ty về dịch vụ nè, về tài chính nè. Sau những công ty lớn về dịch vụ và tài chính chính là những công ty về công nghiệp nặng. Thì các bạn có thể thấy ví dụ như là về ngành sản xuất ô tô hay đóng tàu. Một ví dụ rất là điển hình ở Nhật Bản đó chính là công ty Toyota, là một trong những công ty rất là nổi trên thế giới về dịch vụ phát triển ô tô. Cũng như là với Hàn Quốc thì chúng ta có Hyundai, là một cái tượng đài về một công ty vừa là công ty xây dựng, vừa là công ty đóng tàu, cũng như là sản xuất cả ô tô và rất là nhiều những cái lĩnh vực sản xuất công nghiệp nặng khác nữa. Sau đó là sự xuất hiện của những công ty còn lớn hơn nữa, những công ty có giá trị toàn cầu. Ví dụ như là ở Nhật Bản thì chúng ta có thể thấy là Sony, là một những công ty rất là lớn và có cái thị trường phát triển là cả thế giới chứ không chỉ là thị trường nội địa Nhật Bản. Theo cái dòng chảy phát triển thì sau Sony là sự phát triển của một công ty khác rất là nổi ở châu Á, và nó lại nằm ở quốc gia tiếp theo sau Nhật Bản, đó là Hàn Quốc. Thì công ty này đó chính là Samsung. Thì nhắc tới Samsung thì các bạn hẳn ai ở đây cũng đã biết rồi, và Samsung cũng có một cái độ phủ sóng toàn cầu rất là lớn. Và sau Hàn Quốc là Trung Quốc, thì một cái người khổng lồ tiếp theo đại diện cho Trung Quốc mà chắc hẳn ở đây không cần nói, các bạn cũng biết luôn, cũng nổi tương đương với Samsung, đó chính là Alibaba. Và Alibaba là một trong số rất là nhiều công ty tại Trung Quốc đã phát triển cái mảng về thương mại điện tử, cũng như là đã tạo ra được những cái sự biến đổi rất là tích cực cho quốc gia này. Thì các bạn có thể thấy được cái dòng chảy nó chảy liên tục như vậy. Tại cái thời điểm đó thì các bạn cũng có thể thấy được là ba quốc gia đang ở trên một cái đỉnh cao, đã được có một cái sự gọi là cái sự bùng nổ, cũng như là một cái cú nhảy rất là xa, rất là cao, vượt bậc về cái sự phát triển kinh tế. Và đương nhiên thì khi mà phát triển, và nó thể hiện qua cái sự đi xuống của cổ phiếu cũng như là bất động sản. Và đến một cái thời điểm nhất định thì cả ba quốc gia này đều lâm vào một cái tình trạng là khủng hoảng cũng như là trì trệ về kinh tế. Điển hình là ở Nhật Bản đã trải qua một cái thời điểm rất là khó khăn vào cuối giai đoạn, tức là năm 1989, và Nhật Bản phải mất đến 10 năm mới có thể hồi phục lại sự phát triển đó. Cái giai đoạn 10 năm đó người ta còn đặt luôn một cái tên gọi là thập kỷ mất mát của Nhật Bản. Và điều này lại lặp lại ở Hàn Quốc vào năm 1998, đi cùng với cái sự khủng hoảng kinh tế ở châu Á, và phải vay mượn từ cái tổ chức là Quỹ tiền tệ quốc tế để có thể khôi phục lại được. Và Trung Quốc cũng không nằm ngoài cái dòng chảy phát triển, đó chính là đi lên xong rồi lại có lúc đi xuống. Và thời điểm này nó lại rơi vào khoảng năm 2007, 2008, bị ảnh hưởng bởi cái sự khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Thì Trung Quốc cũng có một cái dấu hiệu là phát triển chững lại và hơi đi xuống một tí xíu. Đó là trọn vẹn cái giai đoạn từ lúc phát triển cho đến lúc suy thoái của ba quốc gia châu Á. Và mình cũng không muốn nói là nó suy thoái luôn nha, mình chỉ nhắc đến cái giai đoạn tiêu biểu của ba quốc gia này thôi. Bởi vì thực chất trên thế giới hiện nay thì ba quốc gia này vẫn là những con rồng, vẫn đang có cái sự phát triển rất là nhiều. Điểm khác biệt các bạn cần phải lưu ý đó chính là những quốc gia này nó đã ở trên đỉnh cao rồi, nó đã là những cái quốc gia phát triển rồi, cho nên những cái cơ hội để kinh doanh cũng như là để khởi nghiệp, để start up nó rất là khó, bởi vì có rất là nhiều những cái doanh nghiệp phát triển rồi, thị trường nó cũng bão hòa. Khi lớn, những công ty đa quốc gia cũng khiến cho những doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp mới không thể nào cạnh tranh lại được. Và Việt Nam thì lại khác. Việt Nam đang trên đà phát triển và đang trong cái giai đoạn đi lên như thế này, có rất là nhiều cơ hội cho chúng ta, những người Việt trẻ, những người mà bắt đầu muốn kinh doanh, muốn start up, hay là nó cũng là cơ hội cho những cái nhà đầu tư hứng thú với cái thị trường Việt Nam như thế này. Có thể nói rõ hơn thì mình sẽ trình bày những cái lý do mà tại sao Việt Nam lại là quốc gia tiếp theo có thể hưởng được cái dòng chảy phát triển đó. Thứ nhất là Việt Nam có vị trí địa lý rất là thuận lợi và ở vị trí đặc biệt trung tâm của khu vực Đông Nam Á. Thứ hai là về dân số thì Việt Nam là một quốc gia có dân số rất là đông. Với 100 triệu dân, Việt Nam có thể trở thành một cái thị trường tiêu thụ cực kỳ lớn và một cái thị trường cung cấp lao động cũng cực kỳ dồi dào. Và
người Việt Nam ngày càng có được cái kinh nghiệm cũng như là có cái kiến thức và chất lượng của những cái người lao động Việt Nam ngày càng cao. Thì trong 100 triệu dân ở Việt Nam có đến 54 triệu người lao động trẻ và có khả năng làm việc cao. Mỗi năm lại có thêm 2 triệu người lao động sẵn sàng để làm việc và 300.000 sinh viên vừa tốt nghiệp. Số đó thực sự lớn và nó thực sự là một cái nguồn lực dồi dào cho bất kỳ một quốc gia nào. Và thật sự theo tìm hiểu của mình, có rất là nhiều quốc gia nha, họ không có thị trường ở Việt Nam. Ví dụ như ở Singapore nè, ở Canada nè, nhưng mà họ đến Việt Nam để họ thành lập công ty, thành lập chi nhánh để họ chỉ để thuê người Việt vào làm cho họ thôi. Mặc dù họ không hề có thị trường ở đây, họ không bán bất kỳ thứ gì ở đây cả. Điều kiện thuận lợi thứ ba đó chính là chính phủ. Chính phủ đã tạo điều kiện rất là nhiều cho những nhà đầu tư nước ngoài đến và làm việc cũng như là đầu tư tại Việt Nam bằng rất là nhiều hiệp định. Và chúng ta cũng đã ký hiệp định và tham gia vào WTO, AFTA hay là gần đây nhất là hiệp định TPP. Và ngoài ra còn có rất là nhiều hiệp định khác Việt Nam ký và đang sắp ký. Điều này đã được thể hiện bằng cái chỉ số FDI tại Việt Nam. Năm 2017 thì chỉ số này là 35,9 tỷ đô la, là tăng 42,3% so với năm 2016. Chỉ trong vòng 4 tháng đầu năm của năm 2019 này thôi thì chỉ số FDI cũng đã tăng 7,5% so với cùng kỳ năm 2018 rồi, đạt 5,7 tỷ đô la. Tất cả những gì mà mình đã nói nãy giờ thì các bạn cũng sẽ thấy được là cơ hội đang thực sự đến rồi. Việt Nam sẽ sắp bùng nổ trong tương lai. Đây chính là thời cơ tốt nhất cho tất cả các bạn. Những bạn trẻ ở Việt Nam muốn cống hiến cho đất nước hay là muốn tạo ra được những cái giá trị thì chắc chắn rằng hãy bắt đầu ngay từ ngày hôm nay. Thông qua cái video này mình muốn cùng với các bạn thảo luận một vấn đề là: thứ nhất, bạn có đồng tình với cái quan điểm của mình hay không, và bạn có nghĩ là Việt Nam trong tương lai sẽ bùng nổ và sẽ phát triển được như Nhật Bản, Trung Quốc hay là Hàn Quốc hay không? Và nếu Việt Nam thực sự đang trên đà phát triển như vậy thì bạn sẽ làm gì để có thể chuẩn bị cho cái sự bùng nổ đó? Và bạn nghĩ cái ngành nghề nào sẽ trở thành ngành nghề tiêu điểm cho Việt Nam trong tương lai? Sắp tới thì mình cũng muốn phát triển cái cộng đồng 8 kinh doanh thành một cái cộng đồng chuyên về startup, và chúng ta có thể gặp mặt hàng tuần hay là hàng tháng để có thể cùng nhau thảo luận, chia sẻ những cái ý tưởng cũng như là học hỏi kinh nghiệm từ những cái người bạn trong nhóm. Mình cũng vậy, mình cũng như các bạn cũng là một cái bạn trẻ đang chuẩn bị startup. Thông qua cái dự án của mình thì mình có một cái mong muốn là xây dựng Việt Nam trở nên hiện đại hơn và trở thành một cái đất nước thật sự phát triển. Và nếu các bạn hứng thú với cộng đồng startup hay là dự án startup của mình thì hãy liên lạc trực tiếp với mình hoặc là tham gia cộng đồng 8 kinh doanh trên Facebook. Và cảm ơn các bạn rất là nhiều, và hãy theo dõi kênh của mình để đón xem những cái video tuyệt vời sắp tới. Cảm ơn các bạn.